lúc xưa thằng đây nó chỉ cho tàu vừa cho là một cái là luật là được khen là giờ lúc thế cho không là cho tôi một chat từ lúc xưa hơn nó giờ chỉ mới khó phèn hiểu thế cho chùa là một trong mỗi USATV giờ này linh thêm một lúa đã chỉ tháo hôn giác hai là tôi sợ tông ở trong tận đầu. Good afternoon, everyone. Nyajong. I'm Detective Yang. I'm back here with you guys for week 3, just continuing our weekly talk show with Hmong USA TV, just to talk about just some of the things that are going on in the city of Fresno. So, first foremost, I am trying to translate as best as I can. So I will be speaking a little bit of English as well. So a little bit of English and a little bit of Hmong. So nunaku sato tacha beikyo financial crime. So financial crime is financial crimes or fraud is anything that deals with identity theft, anything that deals with financial crimes or financial related crimes, like if it's someone, for example, who had used your debit card, your credit cards, or even through the internet, someone has taken your identity to open up a new account. So things of that nature. Identity lỡ sĩ có lung bê sĩ có từ social sĩ có date of birth, all of that to die giờ lỡ do có lỡ sĩ còn là khi credit card khi cái bank account thế nào lỡ hôm nào bây giờ thả cho còn là sẽ bây giờ tận lo bây ở đây chỉ sẽ bây giờ thả cho họ cái bây giờ ba cái này số này thì thay cho này từ king from this, so you can prevent this from happening to you as best as you can. So today we're going to be going through a PowerPoint. So moi PowerPoint we just shown we're going to go over that, and it just talks about just the fraud prevention and just what fraud is and what financial crime is. So starting off with the first page, like I was saying, it's going to be the fraud threats that we're going to be talking about, the hackers, identity theft, and financial elder abuse. So nó thả cho có cái tiếng hình đa nhẹ để cho nhẹ tiếng hình nhẹ để cho information ấy cũng biết là tiếng hình lo đa cho nên lâu nè cho nên lâu giờ ít khó lấy là nhẹ lo gì đa là nhẹ là cho information nhẹ là cho social là mỗi cái gì là key account là nhẹ là cho nhẹ nhớ bên bank lấy một từ số tông nhé hồ bảo làm thế từ số tông nữa giờ từ số tông for our financial crimes unit dần tới giờ cho ta lo là sai cho tiếng này cho họ tên mày nó cho cho financial crimes hay chỉ mỗi từ là nhẹ có chỉ nhẹ through the internet or ít từ là hữu toa cho có là đan chỉ có thì là mỗi nhà cũng có là need information có cái món đồ là khi cho account nào là nhẹ có chỉ nhẹ lại cho ta luôn là sai khó đó and their focus is primarily on financial crime. So they are the detectives, and we specifically have a unit for that. So that's the main number that you can call if you do have questions or if you are a victim of financial crime. So the number này có giờ ít từ trâu khó nó lại có hữu từ số tông nữa to khai là giờ lấy tiếng nhẹ cái tiếng nhẹ lấy bắt được có đấy còn đây giờ có mua luôn năng là có hữu từ number nữa đấy. Okay, so we're going to get started with the PowerPoint. So first thing is identity theft. So identity theft, nhau bên lúc tế cho mình cả bên mua cho cây chai là thì thấy này do mới từ nên là như này cho information lấy mua cho họ cây chai hay chỉ là watchdog họ nữa. So PC 530.5A còn đây giờ cây chai là hay chính ra hay thì giờ mới từ là nhẹ này cho personal information còn đây giờ you be giờ you last name giờ you date of birth họ cho you nhau tới không giống đó giờ lời nhẹ tên đó lời muốn họ đây là she bây giờ là she là like it says in there to obtain any credit, goods, services, real property là
giờ là một phần đời này cho information là yếu không thế nữa để phần đời là lấy chậu thế đó để giờ thổi chậu để giờ tụi biết bài xả để họ nói giờ họ có code để xí họ nói giờ từ xảเลยgiờ họ nói là giờ okay họ nói tụi nên ở chậu họ nói so that's PC 530.5A and that is in place whenever someone has committed this type of crime. So for identity theft, it's two of the fastest growing crimes in the world right now, and the second one is human trafficking. So identity theft is a huge problem, and it's consistently growing at a rapid rate with just everything that's going on right now with technology and just with everything that's happening on the internet, over the phone. This type of crime is really prevalent in our times today. So họ identity theft to tin như information họ nói là họ bị bỏ giờ log cái cầu nhau bị log rõ tên nhau lúc đấy chẳng bị cả nó thì tin nên hữu to tin nên như information để tin nên mỗi information là chỉ là đa cho là do nhiều để là khi cho account là như bị nhiều lưu bank bây giờ để mới cho nên là chỉ là như bị bỏ thì họ nói là họ law there họ thấy mình lo đâu bị tan đó. So through November 1st, 2017 through 2018, there was 4,022 fraud-related cases. Họ nói hay thì mỗi ý hướng lưu 2017 through 2018, more blow pa cases hay thì people report. Họ nói people report đó hay thì people who tôi chẳng lo hay tin nên như lượt cho information á, tin nên xí lượt cho card, tin nên như đó lượt cho như nhau bên lượt bank, so bé bỏ cho lên đâu cần go bây giờ một block họ in that year alone. And then there's also 953 of those cases was a direct result of the Fresno Unified School District data breach. So bé bỏ thì họ nói nhau họ biết tới chờ Fresno thế thì lên mua chuột bộ chỉ cho bé họ cases nhau họ Fresno giờ họ case login của nhau Fresno Unified School thì tin nên là breach là cho information hay tin nên là nhiều đâu Fresno Unified cho information là chỉ cho information là or gateway. So there is 400 plus of those that were reported as scams. So scam nhóm cái là cái đa sẽ bây giờ so cái đa thì là mua công to you á. So giờ là mua công to you là đã cho là mua con nó là ní họ information là đã to you cho là mua là tất chỉ mua họ là sẽ tao giờ you cho information. Let's say tôi your bank card information. Thế là sẽ tôi you luôn bê. Thế you từ sẽ tông thế nào là thế nhẹ tôi cho information. Okay, so họ nói vậy họ data from 2019 that just shows just how much identity theft is happening, how much data breaches had taken place. So just a quick little info, it's like 7.9 billion records were exposed in 2019. So that's a huge number. That's a number that involves a lot of social media accounts, a lot of typical places that we would be at, cell phone places, banks, businesses that we typically would deal with. So when they show idea, yeah, you call lock and go, they can be kind of idea, they do tan out, pay tan out, chia mong xứ giờ mình cả thế, bây giờ Facebook là lấy nhiều đồ không thế, còn là lấy nhiều đồ gì cho information. So giờ nếu Facebook lên nếu chịu chính phát cho mỗi tan này information cho họ, cái gì tiếng đồ gì information lấy tiếng để thằng mất xí lộ ở bên á. Thế phải bỏ hay thì mua cho số đông thế, cho số đông trong công ty mobile là, thế nên nó là nhiều gì cho information. So to you mỗi gì cho không bảo trên á, you have to chính phát hay thì mỗi gì cho nông được thế là bảo trên, mỗi đồ là mỗi cho lưu machine mỗi đồ là lưu shredder. So they won't be able to obtain that information from you because sometimes we get a paper statement back, right, with your information on there, with your address, with your phone number. That's a lot of information that will typically
be very easy to open up accounts and to actually gain some access to your bank accounts as well. Thì thế tôi biết bài đó rồi lấy lên nha tôi information đó thì 7-Eleven đến đây là tôi những ba tới yo shi credit card debit card tới tôi tiến hành là sao ở pay tới lấy nha you to number bây giờ tôi chỉ nha đại khái là lấy nha tôi từ đến giờ khác từ number rồi là muốn nha đến giờ to pen là shi tôi you đại khái đó so you like tôi những ba tới giờ you muốn nha là và mình nha giờ mình vô không mê là và nên có block cho rồi đây như bài là nhưng mà sẽ còn là với ba thì thay từ kinh tế. Okay, lại biết thật cho hackers. So hackers giờ cho tiếng Anh giờ cho tiếng Anh tôi ở pay tôi là bảo sĩ cho computer bây giờ bảo sĩ cho computer là nhiều information. So I'm not sure show idea the recent years there's been obviously there's a lot of businesses that it's been hacked and compromised into. So in such a business like the hotel in Marriott, the more cheap or land she heard that they've been compromised. So họ compromised that just mỗi itu nên pay lớn nhất đâu cho information from Marriott. Họ nói lúc hotel nên mù bự rồi thời gian mù nhỏ lúc hotel nữa you like the more you get information đâu là bây giờ like the more you luôn bề you luôn saying more you sợ tông thế họ chơi you nhỏ họ từ thì you muốn đâu là khơi cho information ở chơi hay chơi giờ bên tay mình giờ có nhỏ có kinh nghiệm là có chỉ bỏ lại charge nữa còn là tôi cho information là muốn cho lái là nhiều cho information rồi nhiều cho information through computer là nhiều tàu tiếng này cho information mất cho nên chỉ là nhiều này cho nhiều nhất là cho bank khi cho account or nên đâu giả là trâu này là này chuyện chuyện phát đó là họ nói just shows the numbers of hackers that is happening like in our country right now and it's very it's a huge number. And we see that it's something that is happening every single day. So we have to take the necessary steps to really protect ourselves. But until we see how big of a problem it is, and maybe we'll take some urgency, excuse me, in doing that. So, the hackers, cybersecurity is a must-have for everyone who is obtaining, holding the personal identifying information of others on any level. And then it says, what do they do with information? Most common is to sell blocks information on the dark web to identity thefts. Or theft thieves, I'm sorry. So hona cho hai tia tin ning le nhẹ information le to le nhẹ te to le chỉ mua thế là chỉ mua nhá internet đâu tin ning yo là sĩ là OP hai tia là khi account tôi nhẹ này nhẹ le còn to le tao này cho information là còn le yo họ tính mình lo thế á còn le tin ning tôi nâng đâu ya là nhẹ tao này nhẹ. So you should think about that. Someone you get information. John đâu giờ có your buy hotel, là giờ có your or chỉ nhau hoặc internet you should think about on that. Okay, so identity theft. Identity theft. Yeah, no definition. It's pretty much your personal identifying information. So yeah, you have personal information. So you do king. So you look big, you look same, you look new you do social, you do you do ID number, account number, credit card number. Yeah, you more business in the your documents your documented birth certificates in there lay you your information. So to beta identity theft beta cho nó thật sự you luôn bê thật sự you cho social thế nào nè thì họ nói với họ biết bỏ cho tiếng Anh lo như nhiều you cho information so they take sheet đâu. Okay, like biết thật sự identity theft prevention. So trong cuộc hai bata you chỉ mua everything mua bỏ chơi but you mua bỏ chơi you chỉ mua chia thế mua chia giờ you mua lúc machine là mua chia là xí luôn đấy. She lu shredder lo mo tia le nei te nye chi tong a
biết bỏ hay tia cho nên muốn này cho còn bao nhiêu nhớ được thông tin nhớ muốn nên lần đầu là sáng nay cho thông tin nhớ muốn cho nên cho homeless mua lại lựa tôi kể trong này là bao giờ nên chỉ muốn này cho document sẽ muốn nên lần bây nhớ hậu đồ nè nên chỉ muốn đồ tên nên chỉ muốn xe nên chỉ muốn bao nhiêu tờ trong đó lấy là sai là bao nhiêu tờ này cho information là còn nơi dễ khó lo còn này dễ khó yêu chịu qua thì muốn cho bank statements muốn cho số tông statement thế này là yêu chỉ muốn cho nó đồ để tin nhớ chỉ tao cái mua lại là sau sẽ yêu bỏ mua đồ ăn yêu chỉ đồ lại nhớ tao đấy and it còn gì yêu cho mail delivery so mail delivery lấy cho mail là sao mail tôi này là nên sau cho nó đó rồi lấy paper lấy tôi sau tên nữa sẽ là posa cho bank mail tôi này sẽ là posa cho mail em muốn nên bây tên nữa lấy nhớ cho nó đó lấy nhớ sẽ lấy bỏ nhớ tôi dùng luôn bây nhớ bắt đầu dùng tôi sẽ tông để không trong đó là xí là nhớ dùng cho nhớ tên nữa so you chịu chính phát đấy you muốn mailbox sẽ sáu tàu là mất sáu đấy sau lấy tới chính nhớ đó so còn gì là never use the blue US postal box so lúc đây là you chính phát đấy the US postal box nên mà biết gì nên đâu thế cho nên you dùng ý xí bởi tính nên biết bỏ hết tính nên đâu là nhớ không nhớ bị blue US postal box là lúc xia bảo ấy nhớ bị cho US postal nè cho gì muốn cho mail cho nhớ thế nào rồi cho nên nên là nhớ không nên đâu là bao nhiêu còn lại là chỉ không nên đâu là muốn cho envelope nhớ họ nè so giờ muốn gì luôn bé muốn nhớ là thế nào là nhớ to bé bỏ còn đây là vì one đâu cần nhau lúc giờ Fresno nào thế so another thing is so you that credit card online for purchases that credit card mua credit main mình gì so yeah cái cho credit card mua credit đến đâu yeah cái tên là lấy giờ lấy nhớ tôi cho information lấy từ mỗi cho credit card yo nó lấy giờ mua chỉ đồ pa credit limit lấy mỗi chỉ ta kia lấy còn nó là trâu you lấy nhau đó lấy trâu tên mình trâu you đó lấy còn đây giờ họ you chỉ chính phải giờ you online lấy chỉ cho credit limit in your main gì cho credit giờ update bộ đồ lại nên bây giờ muốn là tự nhẹ là chỉ làm một chỉ đồ pan này bây giờ okay like never let your debit card out of your site take cash out to eat or use credit card because so khi nói họ bé hai tuần này từ ba này thì thấy này từ kinh bây giờ này yo bài nó mỏ lấy xin nhẹ giờ muốn nhẹ lấy ngay nhẹ to because you ngay là credit card là credit card này là để xí tàu thế là nhẹ tàu you từ credit card number you dùng gì nè giờ là nhẹ tàu từ number giờ là tàu you từ pin này tên là nhẹ tàu này từ card number thế xí này chỉ nhẹ tàu thế so nên đây debit card credit card you chủ ta lý sai nhau họ từ you chủ bảo vậy nhau you look up là chỉ muốn là từ có nè giờ cái chuyện tiếng này có cái chuyện nên nhớ nên như là định đỡ xử lý trong cũng nhiều số mà giờ tiếng này bỏ lại tiếng nàyอยู่khờ nè thì giờ chỉ chính pháp còn đó and then some other things that people don't really think about is like excuse me is wireless routers with strong passwords so nó just internet internet so just be careful just to make sure that you do have password sets on that so they can't access your internet very easily because sometimes there's some hackers that are able to hack into your internet when there's no password set or when there's a really typical password that's on there they're able to access that pretty easy so giống một internet này như chính pháp đó cho gì cho password để tiếng thì nghe chỉ tôi dùng gì nè cái là xin nó tiếng thì tôi dùng lúc chế là chỉ nghe tôi cho không thế để nghe tôi là chỉ là cho computer là bài học này cho computer bài học này cho internet để quan tấu tan đó rồi giờ chỉ chính pháp không đấy so credit monitoring system còn nó nhớ khó lọt thế you chỉ check you cho credit so you take bảo idea you credit trong nhà sẽ bộ môn từ xí cho credit card xí cho nhẹ nè bây giờ you mua cái đó
là you monitor tao you lo sai tao hay tiệt của cái credit trong này nó chỉ tao mất tí cái thứ you chỉ nhắc cái này bây giờ you chỉ nhắc cái là you chỉ sau cái này thế nên muốn you credit card chỉ ta thế nên như you cho về là khi credit card you chỉ bao là cho nó là đây giờ ít khó tính mình lo tại biết bọn đâu cho thì thế nên là chỉ check là cho credit là nhưng nhau là sai là bao giờ giờ mua cổ phá của lại tôi thế này để họ nói bên khu tôi thì tôi chỉ bảo thế để nhân nhau là bao giờ họ nói tôi chưa họ của họ nói là do từ else là từ là nhẹ của cái information là đại cho là do của nè so ít còn gì là cho debit card rất chỉ nhớ về gas pumps cái cho gas pumps là chỉ nào mà lấy lên chơi là bao chỉ cho mua lúc credit card slot bây giờ tụi phải xả đòn mua ilung gay mua ilu check ilu credit card check right there where you can easily put in your credit cards or debit cards. You gotta be very careful with that because now they actually have a lot of people that are using little fake scanners on there that are able to scan your cards and are able to get your your PIN number and things like that. So Lightning J là muốn cho scanner lo cho kia là lu you muốn your credit card cho là muốn cho cái này là jungle lu scanner đấy jungle lu credit card machine bây giờ but tất chỉ là giờ là lu machine là muốn cho là muốn you credit card cho nó là tất nhiên tôi cho information á còn nó biết bọn đâu đó còn nó biết bọn đâu thì you chỉ研发thì you muốn sát đó giờ you see là you chịu you chịu sai rong mất có giờ mất có mất chú là giờ bông lại còn nó giờ họ đa sao còn nó giờ lấy rồi you get information so you have to be very careful in that too. So make sure you check your credit history, file your taxes as soon as possible. So when you have your taxes, your line of information, looking law or you your tax law or your income tax, looking no you don't by from taxes. So you got to be very careful on that. And also thầu cho nó cho you thầu tính mình trong nó cho you chịu hú tao lo you chịu hú lỡ so bây giờ bảo hay chưa lỡ từ là nhiều you get information để bây giờ mua khẩn là document so like it says always make a police report get yourself listed as a victim so you don't end up a suspect. So it just helps in cases where for record purposes as well so you're able to record that saying that if you have a dispute with the bank where there was a credit line that was opened and $10,000 was used, this will also help in your case as well when you file that report, and that will kind of just give it more confirmation that this did happen. So giờ thấy mình là trong này chủ hộ tao lo bây giờ một document tao để bán này thế giờ này dùng để tự xin lại card á là sĩ ta nhân lần đầu thì you hộ tao lo để bây giờ document tao để là bán này để cho nên tao này này report number để mà đào học bank ta hay chơi lực đó là nhà của cho information là sĩ của cho card của chỉ bảo cho nó của tất cả tao lo họ này họ report number that will really help and just like I said, document it and just confirming that did happen. Okay, like that's no current scam. So that's no hôm nay khơi bé bỏ tin nhắn lên dễ đan, bây giờ dễ đan là क्या lên dễ đan, lên đâu ya bé bỏ lên dễ đan đó là IRS, lottery winning tickets, warrant for arrest. Chỉ mỗi cho hu bây giờ Lonely Hearts, grandparent scams, Craigslist, reshipping, telemarketing door to door, computer virus pop up, bank calling to verify your information. They more that we're going to go through as much as we can. So the first one is the IRS tax scams. So to IRS the so the through satong, through email, lo đó chính xác mail to đó, sa cho mail đa to, nó nông nó kêu you that you thể nhận tất cả đồ lỡ, là đa là cho lấy cho the IRS này chuẩn nhà nông người thể cho lỡ, này này cho thể,
so to là hai con nó là hai tự là cho you chủ muốn yo cho prepaid cards cho prepaid card cho cards là mua nhấp về Walmart là mua nhấp về đó là you thỉnh nhiên một đôi cho card nó để cho card trong rồi cho credit card nè để you mua con nó lấy là tự lấy cho you cho credit card nó là you mà mua từ number đâu là rồi giờ lên nông cho không tự nó là thì mua sử dụng khứ đó dẫn đó là thả chứ cho ô là hai lời chuẩn gì yêu sẽ còn này IRS chỉว่าholding knowledge หู多种那一点那说很热闹说很那个呢 so no county jurisdiction accepts this type of payment so it just says 可能只要了我呢可能只要anywhere in America that 只要they 空中那的因为有叫 prepaid card 呢 so don't respond so ta đó là thả cho mỗi người luôn bị đó là research IRS website for phone numbers and contact them directly so hôm nay chỉ là hữu toa cái chỉ bảo cái ổ nhia là cái chỉ bảo cái chuẩn nông địa là cái hữu là từ sát tông lấy mua từ sát tông nhau hồ là từ website đó so sai là từ website hữu lợi là gì mà nông lợi chứ đập vào hữu là có một môn nông địa thể đó là mà khác ha. So don't call back the same number that called you. So be careful with that because they told you, sa tu you le ta le te toi you to sa tong le toi to sa tong le toi to information. So don't open any files or anything in an email or text message that is just suspicious. So hôm nay cho hai tia, nhưng mà họ tự trả là sa email, sa text đó có cho reply cho tất cả thả cho là cái gì thôi, you khi cho email nó là you chỉnh cho virus on your computer đó, you khi cho email nó là chỉnh cho virus cho những cái sự tông, để để thôi là hack đó, thì you chỉnh phải you chỉ mới họ tự trả họ để you chỉ bảo là cho một khi okay, lấy chỉ mỗi cho lỡ lo đai cho you yên cho lottery winning, lo yên cho sweepstakes, lấy cho you yên khó không, you yên để không cho nó, but thằng lại cho nó ta lấy chỉ nông tôi cho information, cho nếu you có hỏi information, lấy you có lúc bé need có chơi nhỏ, tên là you chuyển phá, cho họ nơi lấy chuyện hay từ you lo thì, nó lấy cho là hú có hay có yên họ nó lấy bao giờ con nói có scam á, con nói chỉ con nói lựa chọn gì đạiอยู่แต่ you ถึงเนี่ยตลอดเลย you more you ลงไปตลอดเลย you choose อย่างป้า and it says on here too victim notified they wanted prize of foreign lottery but never applied or entered so คนนั้นช่วยจะก็จะชี้ว่าจะเล่แล้วก็จะชี้ sign 到อาจจะมุ่งยิงจะ complete นะlấy yêu chỉ hữu cơ lấy mới họ tự trả nhận đấy. Another thing is the U.S. sweepstakes or lottery they never require you to pay anything to receive, only taxes afterward. So họ nói giờ lấy hữu cơ lấy giờ tiết lấy chạy thì có thể chỉ họ yêu chỉ thể lấy thế giờ the taxes thế, và từ lấy đa yêu lấy bao hay thì lấy nông yêu thì yêu thể thì ưu thì nó thì cho từ từ you touch bao giờ là để cho ôi you hết thì họ nó thì you tới từ họ complete giờ thôi là hay là đa yêu á so yeah the advance fees or taxes cho thì cho nó cho thì cho taxes cho thì cho fees scammers usually ask for money by wire transfer or prepaid cards so lấy tại sheet cho prepaid cards của ta cho mình do nhớ phải là giờ thôi là hai lên đây là you bảo giờ lớn đà mà cho you cho prepaid card cho muốn cho information đâu là thì cho muốn you cho bank account information đâu là giờ lại cho bên này có muốn áp phạt ở bên lại có muốn áp phạt ta lại bên mặt xa chỉ cho phạt thôi you đó thì thôi lớn đà lên đây là you chỉ chẳng phạt you thôi you yên you cho lên you lấy chỉ thể cho fee nữa nè yeah, you take it. You that take one day to you. And then foreign lotteries are illegal in the U.S. Scammers may send victim a check and ask them to deposit it into their account and send them money back. The check is fraudulent.
So the one đó giờ là đã you the chừng sai you cho check tốt đấy sai đã check đa đó you lại đã cho bây giờ đã check đa chỉ cho bạn đó có chỉ sai bé khó có thể bé để có thể bé ít pa thì you sai nhất tiền rồi là nó khó ít pa nữa đấy để check tất chia để check do để đa chứ thì you chỉ những phải cho nó đấy thế là xin lỗi là bốn chính giờ you thế là bốn đa hoặc là yun chai lại lúc mà có warrant for your arrest thế rồi nên giờ tập bao khả năng this is pretty common that it happened not only in America but here in Fresno as well where we seen and we had reports of people just calling in about having an arrest warrant for you excuse me having an arrest warrant and lời đại tiề cho tao nói vô tuần đấy cơ lời hú to hay cho tao nói vô tuần đấy cơ because cái mỗi họ warrant cái chỉ tao thấy họ nói lời vô tuần đấy cơ lời ta chỉ nói giờ cái chỉ tao mang đấy cái chuyện thấy bên nhẹ so lời warrant họ nên đâu lời đa to hay cho you chọc họ nói you chỉ thấy họ nói thì nhẹ lời nó để thằng là hai tên là lời nông đôi the bank information lời đặc là hai tụi you mua cho card cho prepaid card nó đó lời bao giờ họ nói họ đã so there's no country jurisdiction that accepts this type of payment so bây giờ giàu nó lời you chỉ hú có hay giờ cái chỉ thấy bên nhẹ thì nó nhớ là sao tông bây giờ chỉ tông để cái chỉ mới khó dùng đấy bây giờ giàu nhá Fresno County doesn't do that and they won't call you and request for a payment over the phone like that. So you just think about that. Don't try your little dog, your little don't take out the so that then the cost. Yeah, lấy mỗi cho lấy một cái để cho Lonely Hearts friend scams để cho nó để tiền lấy nhớ hồ social media lấy do Facebook tên là text message, yeah, phone, the email. Để còn nói giờ họ lựa xin đâu đâu cho nên lâu nữa. Lựa xin họ nói đâu nên lâu because bởi cho nên lâu lựa nhà thả họ nói lựa their nên nhà thả thế lựa chỉ mới tu lo take care lỡ nào bây giờ chỉ mới tu là sai lỡ they're typically alone as well so they're a very easy target as in getting scammed so they will say that they live a long way from the victim or even out of the country. They make excuses not to visit them, will befriend the victim with positive conversation, try to fill voids in the victim's lives, will soon start asking for money for various needs and emergencies, will oftentimes promise to come marry the victim, will send victim a new cell phone or to continue scams if family try to intercede by limiting victims' phone access or change victims' phone number. So khả năng là tôi giờ cho là tôi giờ đã cho bé mong mà cho nhớ thay thế nhớ blot thế bé bao giờ lên mua cho lần giờ đã lần giờ non nhiều sao thế thì thôi là tất nhiên tụi tin này là do là cho đua đa là chỉ lúc bên đa là lần giờ cho nên lâu nữa lần giờ là từ là sáng nhá to đó là lên sáng nhá to lên đa rồi cho là do lưu là chỉ họ nói lần giờ cho nhá lại họ nói là họ scam bên mi cả hai mà scam là đa là nhá tao nhá bây giờ nhá tao nhá họ nói là họ bị bỏ thế ý họ tên mình thế rồi bây giờ mong bây giờ chịu nhưng pha cho họ nói với họ tên mình lo hay giờ là lần gì đại nhiều nữa để yêu chịu nhưng pha cho giờ lần gì nhiều hay giờ lần ní chỉ nhiên nó ní họ nói yêu chịu thì cái thế ít còn gì do the grandparent scam này còn nói cho nên lâu đâu cho nên lâu họ lần gì cho nên lâu nè so like then grandma do you know who this is so the chừng lo die thì lỡ bao you lỡ you do grandchild you do sinh tử đâu đã nói thì lỡ bao you do you cho nên nè đây thôi là hai non đây cho
sa nhiều tôi giờ information chứ lần giờ sẽ là bao nhiêu tôi giờ lúc bé nhiều bắt đầu giờ bank information để thế thôi cho nên là chỉ cho để chỉ cho bao thế này thế là lên họ chỉ trong cái ô tụi nó người ta chỉ nhiều tụi tin nó này lên trên không thế để bây giờ chính phát thế để giờ nhau sẽ động nhau online internet để bây giờ bao nè bây giờ tụi nó bây giờ tụi bây giờ lấy nhau nè cái giờ xem tin này chỉ tao bây giờ đua chỉ tao bây giờ bây lo ở cho account ấy tới chỉ ở bây là chuyện lo ở tao thế thế là lần trước tôi biết tôi sợ tao là hụt đó biết đó so we have to be very careful in that and we have to take preventative measures as in asking personal questions right so biết thì tại biết thì cái gì nông là tia shape bây giờ là na biết chuyện nông cho questions biết thì tin là bao giờ cho nhau biết chuyện này biết more biết tin này nhau biết chuyện này bây giờ like how many members are in our family gulu what is my last name you know things like that of very personal information to you and that other person like if they're able to answer it then that would you know kind of confirm a few things so tin lowly you have to be careful because this is something that a lot of the scammers they typically target so they target cho nên low like they try to dot cho nên low so it's all dollar thả cho mua cho information cho your bank account cho muốn nhớ sa dollar cho muốn you luôn bề you do address ở trong tên cho mua sa dollar so you have to be careful with that and if you don't know then contact your family members and if there's no family members then contact the police and let us know and then we'll try to make a determination so we can protect you so you bảo để who you chính đó who you chính sẽ tụi tin là bây giờ tụi tin là hại lợi nhau nè để là mà là ba sẽ bây giờ là chỉ muốn chính là who ta lo biết mà là sau là chef sẽ bây giờ chỉ là biết hại cho cái gì ô tụi tin nó là đa cái sẽ lấy họ này họ đi thấy có lấy một cho Craigslist scam sẽ họ nói lấy cho thì vô không nhớ internet vô chỉ chuyện phát thế cái mình nên chứ chống lại là đa hay chỉ là một họ nó ủ nó lấy nhớ tôi cho information nhớ tôi cho nhớ thế cái sẽ thầu lời cho lấy một tao vô lấy sai cho credit card number sai cho bank account number tôi lấy đa tôi họ nè lấy cho ô cũng mua lưu channel tôi có giờ PayPal sa PayPal tôi lấy cũng mà thay khi cũng mà trả chế tôi có rồi giờ cũng mua you know lưu cho nó rồi whatever it may be và họ nói giờ họ PayPal thế hay thì nhớ online nó it's very dangerous to be to fall into scams and we have to be very careful and it's like little tips like this make sure that you know you receive checks that are more than the asking price they will ask for you to deposit take a extra amount for your trouble and send back the balance. So the bubble dollar chẳng hạn you send send your check send nó ra lại cho on đó you không lấy you chủ chính pháp there you chủ bảo tự tin hơn nữa there you chủ cho you vấn đề tạo ra là sai họ không tôi dùng họ nói lấy họ tin rằng đã tôi dùng gì đó and if nothing if you deposit them you will take the loss in your account because the check is fraudulent. So, le show your check the data you that they check nó the check nó chỉ có check là show to you or the data you so you to take a taking your account online. Just make sure you know you are purchasing with cash and we have a lot of places here in Fresno as well for the Fresno Police Department where you can actually go to set up like little arrangements of purchasing things if you want. So if you're going to buy something on Craigslist or you're going to buy anything online, you can always inform that person, hey, can we meet up here at the Fresno Police Department? Or for example, for us, we have our Northwest District, which is on Shaw Marks, where you can actually go and do your exchange here, and there's always officers there, obviously. So you chịu đó là thà mu you sai you they you chịu tiếng pha you chịu
you to choose what chơi you sa bài na you need your bài what chơi tới tôi bị họ police department mấy họ Northwest Center our district there we have a place in the front of the building where people actually do the exchanges there too. And then also, yeah, you nhóc love us a little more exchange there as well. Like if you're gonna buy anything from a stranger, where you can go about it. Okay, like on a reshipping scam, reshipping scams usually occur after a relationship has been created over the internet. The other party will make up an excuse that the items can't be sent to them directly. You will receive the items that were purchased fraudulently and receive shipping labels. This is illegal and can be persecuted federally. Not knowing is not a defense. So on a sa kong to you you bao there you just sat your kong to you the sa dollar so site information so sanya you to your kanala you the sa to post office and then they can just return from there just so you can not deal with any of the mess there. Lấy một telemarketing scams đấy, còn là cái you who you da you who you idea lấy một nó so never give any personal information over the phone unless you have verified who you're speaking with. So some of your information you could some of your information you don't be once you give your account information, social security number or address information, you will be a victim of identity theft. So you muốn your information đó là còn là your she là identity theft hay là she là đa hay là you đa là khi your account là đa là cứ cái là nhẹ nhập bị bank. So you chỉ chính phát đấy là who you you chỉ bảo là tên là trong một information đó là lên một door-to-door home repair. This is the elderly are specifically targeted on this type of scam, especially if there are ramps or the cutouts of the grandpa or grandma bending over doing gardening, anything to show on the front of the home that the occupants are elderly. They offer to resurface blacktop, stump removals, roof repair. Tôn dễ cho nên lâu đó đấy, tôn dễ lời tôi đài dễ lời do là kho nên cho chế là kho nên cho yard ở nó để lời đài you lời tới chuyện qua và lời đài cho lâu, so cho lâu tới mấy nhá đó là cho lâu tới show check đó là để lời tới chuyện qua là chuyện đa nhá tới dễ cho nên nó để you chịu chính phát tới giờ mới tôi là kho ở trong giờ là you call you lúc chế kho tới nó là chính pháp đó, giờ you chỉ hù lơ họ nói gì đó bao giờ tới rồi là đã you rõ hoặc nó you rõ hoặc là tới chỉ làm gì nhỉ you chỉ nhỉ. Computer virus pop-up. So this is just something we all typically deal with. We're just having all the pop-ups on our computers, virus alerts. So you see computer they you chính pháp because computer lỡ cho hackers lỡ nhớ tới information nhớ từ computer. Còn nó lấy chỉ bảo you là nhận tới information the bao gạo you look computer there trong mọi internet là đánh gạo đó giờ là mọi information so you have to be very careful with that. Just setting up passwords, making sure you have like virus protection, firewalls, things like that. Do not respond to this and immediately unplug internet and unplug computer, remove battery. You mới khó you có computer literally who có literally message có là literally đó có thả trong đó thả mỗi computer to so literally bao you literally if you call, they will ask for money to clear the virus and would need for you to allow them to remote access. So that you know, you there. Còn đây từ you look computer đó, lần đây thải cho cái computer po, để cái sa call, cái chữ sa nhớ tôi đâu bé, so hôm nay là đa, so be careful with that. Thì the king. If you allow this, they will have the ability to steal your password, stored in your hard drive. They will also have access to any online banking,
tax information, personal information you may have on your computer or laptop. The suspects will usually at some point hold your computer hostage until you pay them a ransom. So lỡ thổ lỡ auto đó là nhớ tôi information nhớ you computer, giờ you mua you luôn bê tên đó là nhớ tàu tan đó là you chịu chính pháp cái thổ lỡ nhớ tàu tan đó là chừng là mỗiคนnó là gì có giờ giờ có sao giờ có sao bê nhớ cái information là có chúng mình nhớ tôi bê để cho lần đầu là thả mỗi họจะจ่ายเลยmỗiอยู่computer ตัวแต่ที่นี่ตอนนั้นเราthảใช่ไหมจะคนนั้นlàที่ไทยตัวแค่แต่mỗi choที่ถูกเลยได้จะเลยlà bank เท่าเลยจะเลยลูก bank ตัวเขาก็ตัว verify information ตัวน้องก็จะ information so do not give information to an employee of a bank calling to verify your account information. Do not respond to an email asking for verification. Ask for the person's name and branch, then hang up on them and call your bank immediately. The longer you talk to them, the more chances you're giving them to convince you. This is their job and they are good at it. So có nói cho hai chia so much information. Yeah, the bank to who got yeah. Oh, bên có lông bê, chỉ bảo có nhớ học từ, chỉ bảo có sở tông thế nào bên có information. Rồi cho họ nói yeah you là you đã you who lấy từ sở tông nhớ lấy từ website á, lấy một từ sở tông nhớ website nhưng mà who lấy chưa, nhưng mà nông lấy chưa, ở trên đây who của họ nói bây giờ này, lấy giờ lấy cái gì á, giờ chỉ lấy chưa. Oh, bây giờ chỉ on này. You chính pháp cho the 空中的有好多一點乜嘢 information 到啦，so be very careful about that. 啲有人好講咧，弄了兩倍，弄出了兩倍有了對，兩倍有了對，但係咧要去 verify 係啲，兩倍有兩倍的啲。And 真正的談了，人哋要談，那人哋嚟，你不幫人借要呢，你不帶要嚟，人借要嚟，人借都要咧，人借都要嚟，有乜嘢 information 到嚟，一號 information 咪先話，可能你我到底咪都要咧 ，so be very careful. Okay, so 可能要financial crimes against the elders. So this is just stealing, misuse of property, misuse of power of attorney, unauthorized use of ATM, checks, credit cards, fraud, forgery, internet fraud. So khả năng cho cái là cái đa đâu cho nên lâu cho financial crime, khó stealing, khó là là cho không, khó power attorney, khó là cho credit card then nữa, thế là luôn bề, thế cho internet. So, elder abuse in home care providers. This is just tips on for families and elders. Make sure that you keep your valuables in a secure place. Don't lend out credit or debit cards. If necessary, have a specific card for groceries, etc., and limit the amount available. Use security cameras where legally available. Have emergency numbers easily available. Conduct unannounced visits. So, you chính pháp cho you cho credit card thế này. Cho mỗi cho credit card lại cho nó you chỉ muốn cho họ chờ you giải tổ用gì. Then make sure that you cái gì cái credit card thế này you chỉ gì để you lại tôi xin nhẹ mỗi họ you cho tôi nhẹ họ cho tôi credit card. So you chỉ tại gì credit card thế này. So caregivers should never take or use property from the home or elder. Keep a journal of care or use some money, credit cards, property. Should never ask for loans, money, property. Should never accept loans, money, property. So hôm nay cho tiếng Anh là take cho tiếng lâu để hỏi you cho bây giờ cho xin để cho property cho nên là cho property cho nông nhà she là cho không nông phải cho loan thế này. Okay, so just some helpful ideas. Keep track of all spending and deposit. Check your statement every month. Report discrepancies immediately. Use online banking and auto pays if possible. Limit the amount of funds and accounts used by others. Set a password. Family members stay involved in finances. Check your balances. So, khana cho hai tia giờ đây cho nên lâu giờ này she
bank nên mà nhà cho bị bank you chịu sai you cho nhà nhau bị bank đó sai you một bữa trên nhà hộ thế còn là you chịu tại lý sai xứ cái nên nhà tôi dùng gì cho một số tông cho một internet một computer nhà này xí á nên chịu chính pháp thế bởi nên chịu sai á giờ cái tế độ nên chịu sai là nên nhà tôi nên chính nhà này nên chịu bảo này nên chịu sai set up your passwords. Make sure that you bought you see you bought bank. So just being mindful of what you have in the bank and just keeping an eye on it. So this is just some information for credit reporting bureaus. So I'm not sure idea your credit bong là key account là she your credit card là cho nó websites. And these are also phone numbers and businesses that you can actually call that will actually help you in that process of finding out whether someone had fraudulently used your account. So I'm not sure idea. Có bởi họ tự ra giờ là khi credit card là tự sĩ có cho card tên ở sĩ you luôn bề là you to cho số tông nó sẽ tới cho website nó là ba you sẽ là bao nhiêu cho information bao nhiêu cho nhiều bao khi account là ba chấp vào nó thế. Okay, so we'll take a quick break and then we'll come back to the questions, and these are just typical questions that people typically have, and this will be like a Q&A session, but I'll be doing the questions and the answers as well. So bây giờ nói với mình ta cho nó dễ cho lưu nông nên mua để bây giờ we'll answer these questions. So we'll be back in a little bit. Census 能够要这个成熟百姓，有就说，但这是的，要好有路子，多么啊，并我多老，但这呢要给开，给在基本托的，但那要把这被叫脑子，节制就给翻页，这被叫这个脑，这靠么都因此都多落的，天当到要更好，我八倍是的，要你那天真经很得被处处都有主我 census 讲的个点，这些三的不是到老是 online， 可个路能被说，没晒到好，能够 census.gov。giờ hai tiệc có lúc là lúc ta rồi và có mấy tuần chia nhất là họ có lúc là có tới chỗ có lúc là lúc tới cố là có sai lúc chia tôi trong là economy wheels and tires cái món là lúc thôi à tôi cho chế lo tôi cho chế mè cái cũng mua tôi cho chế giờ họ dùng tí à kia cái mà đua lúc là lúc chia tôi thế phải khỏi lại này đi economy wheels and tires cái trong là blow east bao mặt chắc cái chuột đấy là gì được sau đó nhà chi chua blow east blow sùng nên giờ trong bỏ cho là cá sấu tại vì nó chỉ biết nhắc cái sao hồ sơ. While chain stores are struggling to replenish their stock and canceling customer orders, Ventura TV and Appliances is fully stocked and open for your essential needs. So avoid the long lines, empty shelves, and disappointment of delayed deliveries, and shop at Ventura TV. Visit our safe, sanitized showroom or place your order via chat, text, or by phone. Let our family help yours in this time of crisis and shop with confidence at Ventura TV. We're here to help. All right, welcome back. So just so typical questions that we have. All right, so first question, how do I report ID theft or fraud? So cú report thôi lúc tiên nhiên cú cho information họ nói cú yo report lý trả thì you report though ở bây giờ ways đó. Number one, you can call the police. So you can call us. You cho ý là if it's non-emergency, like the happen day law na, the happen though ý lý nó na, là you do 621-7000. So do all ý hạ phá you do họ sẽ tông lại họ nó download thế nào, là họ nó you to report đâu bây giờ download. So you call. Or you can also go to our Fresno PD website and you can file a online report as well. So you need huge dollar you buy to online there. Fresno PD website bên mới khó your online reports. So you can actually fill out a report there, and that will actually be taken a look at and filtered through, as in
it will go to financial crimes, meaning it will go to the financial crimes detectives. So hôm nay idea to you who tua le cho detectives cho tan lo le lo sai cho tính mình cho là lo sai cho financial crimes le sai cho tính năng là nhận được information le mua cho tan lo le lo sai khả sẽ le mà lo sai sẽ có case trong lịch trả le cho name more questions, you guys can call that number the two main line ya do OE do PPG để mua khó number nữa cho nên hữu tàu giờ nên ta file có report á nên mua lùn nông nên mua questions nên hữu tàu từ sở tông nữa lấy mua từ sergeant là mua từ detective lấy mà đón ấy thả hay chỉ nên khó case nhá khó từ so make sure that you either you call the police department or you can file a online report. And this is very important, like I had mentioned. This is something that helps not only with record keeping, but then it also helps with protecting yourself as well, and also being able to, if you do have fraudulent accounts that's been opened, it will have this documented, and you'll be able to, if it's like reimbursed or whatever the case may be, you will have that confirmation that this did occur, this has happened, and the police department is aware of it. So if on the reporting, ne report ne who don le ne more information ne who do ne ta who do ya idea ne ta o report na report ta ne chi ka mention ne kho ne chi ka khe ta tang lo if on the ne who do bé nên khởi bé giờ ô của chị khai giờ là khi họ theo nó lô họ nó giờ là sĩ cũng biết họ nó là họ nơi giờ họ biết sắp bao để bé thì cho tôi nhớ họ report là ba này chỉ tụi tin này nó sẽ là bây giờ tụi nhiên này chẳng nhỉ thì tụi lần chỉ đã giờ này bởi nhớ khai giờ tụi nhớ internet tụi nhớ sẽ tông lại là hưu tao có tự là hưu tao to đó chỉ nhớ tới chờ nó nhớ tới chờ là hữu tổ đó là gì tao nói chuyện như thế sau đó nó là nhớ khó tính mình lo thế ít khó bên xe tao là nhớ cần go hay thì giờ tự này là nhớ tới chuyện lo đó bây giờ để bên xe chỉ dùng gì còn này giờ khó nhớ cần go đó bây giờ còn này giờ khó là tí tại này hay thì giờ là nhận tới này chuyện như là nên lấy mua này chuyện bank là cover này hay thì tổ chỉ ở này đó để lấy từ là như đó để mua khó protection đó này là khó report nó it also protects you as well. Okay, the number all is I reported my crime to my financial institution or credit card company. Should I still make a police report? And call answer is yes. Khana haja a kuda khe kulu credit card company kuda khe call financial institution haja le tin ko hanya ne ku nin hu ta lo and call answer ya yes you who so be bao bây giờ bảo hệ họ nó là donate bây giờ bảo sẽ là donate trả là hú nên đi trả là giờ là bảo sĩ internet là hú sát tông là to in person. So this is important to us as well, so that we can understand what is happening for us specifically here in Fresno, so that we can take preventative measures as well. Like if, for example, if we have people coming door by door trying to scam the elderly, then this is something that we want to know. This is something that we want to be updated about, so that we can do whatever we can to help protect the community, to help prevent this from happening. So if that's doing more patrol checks, if that's doing classes like this, where we're just informing the community on what they can do to protect themselves, then that's something that is important for us, and it's something that we want to continue to do as well. So hôm nay cho hai tia ya nên được khen nên cho bên tàu là nên有chủ hú bé bé bao là chia cái là tí thái này bé bao là chia cái là ba này là chọn cho tí này nó thì cho nên chia bé là bé bao là bé ba chọn này lấy một lần đầu ya bé bỏ hay tia lần chia tí này nó ấy họ bé bỏ last year, and it's still going on too, is một tí này là một trong cái对着要 K 啊，对不？还需要不？我auto
mua auto light ít bao nhiêu thế ít tu chỉ nên là trả chế là bài bề cho cứ mong bây giờ là bài cho Asia supermarket cứ mà long là bài cho chơi mong trong toa vô cùng nè lấy toa gì cho nên lầu cho mong lần gì để trả lời là hay trả lời mua cho cho show là cho cú show thế là mua cho jewelry hay trả lời mua cho con nó là sao ta có hả lấy thợ lấy mua cho con hả lấy cho có cho jewelry bài á lấy cho cú show bài họ là mua đồ gì cho khỏi đa số để cho gì cho cú sơ tới tiền á để cho bài là gì bài á còn nếu như họ biết bỏ thì lời lần gì đaอยู่นะlần gì đaอยู่จะโอ้กูสามองเขานั่นđâu có để lo gì đâuอยู่เลยlo cóอยู่một lo thòอยู่cho cú sơอยู่lúc hôngอยู่lúc play lo có một tên là thò từเลยmột tổเลยmột lúc đa đâu cóเลยthằng một lúc đa đâu cóเลยcó một nãเลยthằng đóเลยต้องgạo chế bàiเลยอยู่จุดยิงป้าแต่เขานั่งไปยังไปขอไปปล่อยเจ้าไล่เลยเราเนี่ยเราเจียดาโดตรงมองมาเลยปล่อยเจ้าเลยเรา target จะมอง community so be very careful on that อย่าอยู่ปล่อยเจ้าตัวหนูมองของตัวอย่างนั้นหนูเราเจียอยู่ละจะเราเจียตัวเลยprotect yourself อย่าอยู่หูตาเราละหูตาเราเด้อคือจะเลยก็ชิบเอาเลยเด้อเลยจีกาจ่าเด้อก็นะก็หูตาเราละเป็นเลยตัวต้นเราเลยถ่ายจะเลยตัวเขาจะเลยจะเลยรอเราก็ถ่ายจะเลยมองจากของเราก็เลยเป็นโป๊จะไลน์หน่อยจะเลยตึงอ่ะเลยตึงจะจอยตัวเนี่ยเต้นเจียเนี่ยนี่จากของน่ะ so เขาเนี่ยอยู่จุดที่ไทยจะแค่อ่ะจะอยู่ไปตลาดไอ้ที่นี่ตัวเราอยู่ถ่ายอยู่เฉพาะที่นี่เลยจะเลยยังมองของเราก็เลยเขาเนี่ยจะขอไปปล่อยจะเลยเนี่ยจะinto show into mongte into jewelry, so be very careful on that. And that's a scam that we've also seen here, primarily in Fresno as well, primarily here in Southeast Fresno. So yes, that who because like your credit card companies, they won't contact us too. So you need to who pay like beach bowl because they call credit card company le khai pay ta le cho hai ne cha ne pa to hu tan lo le ya ne chi hu le yo chi hu a so kan dai yo chi hu. And then it's best to document ID theft crimes with the police report as well. And then also you want to fill out a ID theft report with the Federal Trade Commission. So that's also something where you saw by internet by fill out a report in the Federal Trade Commission. Nhớ whole lúc tới chừng cái nó giờ là she even throughout the world actually it will put that alert on your account. So nó cho ba hay cho alert rồi nên cho bank hay cho nơi tự nhiên có cho information á, nơi tự nhiên có cho information lấy họ nói là detail từ kinh hay cho nên mua họ alert nữa hay cho nơi tự nhiên có cho information lấy ba detail. Okay, so the last question is why wasn't my case assigned? So Hona is a question that those who have been through identity theft or those who have been victims of any scams, any types of financial crimes and have reported it. So the financial crimes unit doesn't have, we just don't have the sufficient staff. So chỉ muốn tin so là sai tan cho cases nhau Fresno bây giờ more cases don't thầu nè, more cases don't thầu because every day there's so many financial crimes that are happening over the internet, over the phone, in person. So một lần đó lấy bây giờ detectives chỉ chống à, bây giờ detectives là sai financial crimes, bây giờ tất chỉ pass đầu từ một đầu từ nhau lose all Fresno alone, and Fresno is over 500,000 people that are here. So just imagine all the cases that are happening. So Nepo, how the process works is that Tone found a report. This report, this financial crime report, this identity theft report, is then sent over to itu nai. To nai mà sai họ report nó sai một một chỗ sai bé chỉ bắt đầu từ tin này nó sai một một chuyện gì đó, lấy một một chuyện gì, chỉ một họ bên là chấp bắt đầu lấy lỡ mà một assign đầu bé từ detective, bé từ detective mà tao nè. So bây giờ này là sai hôm nay á,
thế rồi cho này là sai là cho ô con nó bây giờ chúng ta chỉ biết bảo cho là từ hú có là chỉ muốn lên về là chỉ muốn sự tông chỉ muốn chỉ là để là hú to là để hú to để to bên chỉ tao từ đây nào đấy để tao một cái nào đấy để tao biết chỉ muốn họ kể về chỉ tao từ đây nào so it has to be assigned in that way. And then some of the factors that are to be considered is the dollar loss. So if the crime is involved in a crime pattern, if the suspect is known or likely to be identified, and if there are investigative leads. So con nói cho chị giờ lời nhiều đâu from gone á lời lý do khó bé有了sai đó giờ lời nhiều đâu cổ phá lời có lời bé lời là sai sai bé ở đâu lời giờ là ba con á as compared to giờ lời từ lời từ nhiều đâu chỉ cho đoàn from gone á lời họ lời will probably take a little bit more priority in that $10,000 case. It doesn't mean that we won't look at your case. So basically, la shaka cases, but something that is very that dollar amount is extremely high like that will take a little bit more priority. And another thing is, bela shay the crime pattern shay to thinning no, for example, yellow to thinning the through Louis the gas pump, right? You shut down the she scanner, fake scanner, that's something that's very specific. It's done in a way that it's not normal. It's it's a crime pattern. And people more than those we'll probably investigate it more because it's more of a crime pattern, something that has happened, several times. So we'll have a little bit more investigative leads, so we can go and look for additional information. If it's through trying to find cameras, trying to find witnesses, fingerprints, things of that nature. So more information through a machine. Từ giờ họ nói với họ nên chỉ cho sĩ để như bây giờ là họ nói đâu là họ nói với họ bây giờ chơi với mình chỉ đó chơi với sẽ mua nên bỏ chỉ mua cho công ty là thay từ tiếng nào bây giờ bao giờ thì mua cho machine nó là cho họ cho sẽ đó to issue that credit card now. So we'll look at it a little bit more. And then the last thing is just, are they able to be identified? So họ nói cho hai giờ bây giờ mua to satong people both the thing na yo le tu ni ho tu to so you pay more information the thing na ni yo lu jo Fresno na ni to satong you the thing na ya na bin che to ya be che fa to le de ya le yo ho lu de che mi ka na le bin che to the information through their cell phone too. So kana ya bin che to any information le check photo because we don't have any records of it. We don't have any ways of identifying who they are. So it's a suspect that is unknown. And when we have exhausted all of our leads, then it becomes very difficult to move forward with that case. But more gì hay là bé bot tin này lúc tiếng là họ nói là họ bé là sáng gì thế bé là sẽ cái là để tự tin này nó bé bot tự tin này So, so that's pretty much it. So, financial crime. So, financial crime presentation. Gucci the financial crime detective. This was a PowerPoint that our financial crimes detective they use for a presentation. They've also used this for Hmong Residency Academy as well. But a presentation that I've been through a couple of times, and I've also looked at it several times as well. So, bé là khe đầu này nên tự tao là ba tỷ thái nên tự khen cho tin này là sĩ cái là nhận được information nhận được bank information còn nó bây giờ họ thấy mình lo thế để họ thấy mình này yêu chụp bao là tỷ thái nên tự khen ấy cho muốn được information đó là hiện nay chụp bao để dẫn đầu là thả cho mọi information, because you want to lấy những gì đó trở lại là nhiều tôi cho nhiều, để biết sao bỏ họ nữa, để sao là khi biết cho mong cho họ nữa, biết cho mong biết cho bảo cho để biết bảo cho để nhiều biết cho nhiều vậy đó, because biết sao cho là nhiều biết nhiều là to nhiều kia they're gonna come in person and conceal it, but no, it's not like that. In today's time,
nhiều tàu từ internet nhiều tàu từ số tông nên đâu ya nên là cứ chỉ là nhiều so bây giờ mong bây giờ tiếng pha bây giờ thì thay bây giờ khen thế so yeah trong xe tàu tôi đã tôi đó này new week này week bây á lại bây cho bây week gì so next week bây giờ đã là thả cho bây là thả cho pop issues so bây giờ cho ít thứ detect đó cũng thả thế nếu thả cho có cái idea giờ này một tên mình nhau giờ này nhau giờ chế mua này từ neighbor ở tên mình đến đâu hay là lúc chế lấy for example lấy ở đến đó lấy ở tên mình đến đâu lấy xin đâu lấy chỉ lấyตัวmột lấy xinตัวที่จ้องnhau luôn chế nhau chế nó có chế nữa bây giờ mới từ detect là sai cho nên là cứ chỉ là or the call community or the neighbor, it's a little bit safer, and it's also a little bit more, it's a little bit more livable for everybody there too. So, for example, the more the more chua more yang tới này là họ nói đi họ biết là sai thế, biết là sai là ba để tiến hành được cái bao giờ lấy một tiến hành rong nhớ cho hỗ trợ neighborhood nó, bên trong mà giờ tiến hành rong á chân tiếng Anh pay mà giờ cho chơi thì bây giờ tiếng Anh pay là đâu cho tiếng Anh dùng là bây giờ là chơi cái là bán này thế giờ bây bán này idea bây giờ bán này là giờ cho tiếng Anh là tự là or cho ticket or fines so là tới chỉ là or là đó là or tới mình ăn đâu để next week Wednesday thì có ý mong bây giờ đã là ta cho nó so trong xe thế ở nên trong này món lu ở xe nó đâu cũng để đại thao chỉ đó cũng có mong chỉ cho trong này thà chỉ đâu cũng cũng hay luôn mong thấy hay luôn mi cả thế này so yeah trong xe này ở chỗ này next week bây giờ đại都打lúc xưa những hóa ta là nó giờ chỉ cho tàu dừa cho là một cái là luật rồi là tụ khen giờ chỉ mới khai phim dừa thiết cho sửa trong để phim không USATV giờ này sao bao gì thọ hùng giác khai rồi là tụ sao đông xứ我真的。